Nếu một ngày bạn lướt mạng và đọc được một dòng tin Mỹ thả 2,4 tỷ con muỗi ra môi trường, bạn sẽ nghĩ sao? Ồ, họ đang diệt muỗi hay là nuôi thêm muỗi vậy? Nghe đúng như phim khoa học viễn tưởng. Ví dụ như là ai đó đã nghịch dại rồi tạo ra một thứ vượt ngoài tầm kiểm soát. Nhưng sự thật thì hoàn toàn ngược lại. Đây không phải là một hành động bừa bãi, mà là một chiến lược được tính toán rất kỹ, thậm chí có thể coi là một trong những bước tiến táo bạo nhất trong cuộc chiến chống bệnh truyền nhiễm. Và đúng là Mỹ đã thả hàng tỷ con muỗi ra môi trường. Tại sao người Mỹ lại làm một việc ngược đời như vậy? Chúng ta hãy quay về một thực tế rất ít người để ý. Muỗi không chỉ là thứ gây ngứa, mà là một loài động vật nguy hiểm bậc nhất ở trên thế giới. Không phải cá mập, không phải sư tử, cũng không phải rắn độc. Nghe thì những con đó mới đáng sợ, nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Muỗi mới chính là loài giết người nhiều nhất trên trái đất mỗi năm. Một con vật nhỏ xíu, thậm chí nhiều khi bạn không để ý đến nó, lại đứng sau những con số khiến người ta phải giật mình. Mỗi năm, riêng bệnh sốt rét do muỗi truyền đã khiến khoảng 600.000 đến hơn 620.000 người tử vong. Con số này tương đương với việc mỗi ngày có hơn 1.600 người chết vì muỗi. Đấy là mới kể đến những cái tình huống gây tử vong mà thôi, còn chưa nói đến những bệnh khác. Ví dụ như là sốt xuất huyết. Căn bệnh này gây ra khoảng 100 đến 400 triệu ca nhiễm mỗi năm, và trong số đó thì từ 20.000 đến 40.000 người không qua khỏi. Chưa dừng lại ở đó, muỗi còn lây lan hàng loạt căn bệnh khác, ví dụ như là Zika, sốt vàng da hay là những căn bệnh hiểm nghèo nữa. Những căn bệnh này không phải lúc nào cũng gây tử vong hàng loạt, nhưng lại ảnh hưởng đến hàng triệu người mỗi năm, gây ra những hậu quả lâu dài về sức khỏe. Nếu cộng tất cả lại, muỗi có liên quan đến hơn 700.000 ca tử vong mỗi năm trên toàn cầu. Để bạn dễ hình dung, chúng ta hãy thử so sánh một chút. Cá mập, loài mà phim ảnh thường làm cho nó đáng sợ, mỗi năm khiến chưa đến 10 người tử vong. Sư tử, khoảng 200 đến 300 người, và ngay cả rắn độc vốn đã rất nguy hiểm cũng chỉ vào khoảng 100.000 người mỗi năm. Còn muỗi thì sao? Một mình nó đã vượt xa tất cả những loài vật kia cộng lại. Nếu ví thế giới là một chiến trường, thì muỗi chắc chắn không phải là một kẻ địch ồn ào, to lớn và dễ nhận ra. Nó giống như một sát thủ thầm lặng, không gầm rú, không cần tấn công trực diện, chỉ cần một vết đốt rất nhỏ, đôi khi bạn còn không cảm nhận được ngay lúc đó. Nhưng phía sau cái vết đốt nhỏ xíu ấy là cả một hệ thống bệnh tật có thể lan rộng ra hàng triệu, hàng chục triệu người. Và trong số hàng nghìn loài muỗi có một cái tên rất đáng sợ, đó chính là muỗi vằn. Muỗi vằn là một loại muỗi màu đen có sọc trắng trên thân và bạn rất hay gặp ở Việt Nam. Nó đặc biệt ở chỗ không sống xa con người mà sống gần con người, gần những khu dân cư. Thích đẻ trứng ở những chỗ nước đọng rất nhỏ, ví dụ như là chai lọ hoặc chậu cây. Quan trọng nhất, đây là loại muỗi chuyên đốt người và là shipper của nhiều bệnh nguy hiểm như là sốt xuất huyết. Nói gọn lại, đây là loại muỗi nhỏ nhưng cực kỳ nguy hiểm, chuyên mang bệnh đến con người. Và đây chính là ông trùm trong thế giới muỗi, loại chuyên sống gần con người, sinh sản nhanh, thích nước và đặc biệt là giỏi truyền bệnh. Nói cách khác, nó không chỉ đông mà còn nguy hiểm một cách có tổ chức. Trong suốt hàng chục năm, thậm chí là cả trăm năm, con người nói chung và người Mỹ nói riêng đã chiến đấu với muỗi bằng những cách rất quen thuộc: phun thuốc, diệt lăng quăng, dọn nước đọng và mắc màn khi ngủ. Thực tế giống như bạn đang cố gắng dọn nước trong khi vòi vẫn đang chảy. Bạn có thể dọn được ngày hôm nay nhưng ngày mai nó lại đầy. Vấn đề lớn nhất nằm ở chỗ muỗi tiến hóa rất nhanh. Những loại thuốc từng hiệu quả giờ đây dần mất tác dụng. Muỗi trở nên lì đòn, kháng thuốc, giống như vi khuẩn kháng thuốc kháng sinh. Chưa kể, việc phun hóa chất diện rộng giống như là ném bom cả một khu vực, không chỉ diệt muỗi mà còn ảnh hưởng đến những loài côn trùng có ích, thậm chí cả môi trường và sức khỏe của con người. Trong khi đó, tốc độ sinh sản của muỗi thì gần như không thể đuổi kịp. Một con muỗi cái có thể đẻ hàng trăm trứng và vòng đời của nó lại rất ngắn. Điều đó có nghĩa là bạn vừa diệt xong một thế hệ thì thế hệ kế tiếp đã chuẩn bị xuất hiện. Cảm giác giống như bạn đang chơi một trò game mà đối thủ nạp mạng liên tục không bao giờ hết. Và chính trong bối cảnh đó, các nhà khoa học đã bắt đầu nghĩ nếu cách cũ không hiệu quả thì có lẽ phải chọn ra một cách mới. Và đó chính là ý tưởng được sản sinh từ nước Mỹ. Ý tưởng lạ lẫm nhưng cũng đầy thú vị. Tại sao không dùng chính muỗi để tiêu diệt muỗi, lấy độc trị độc, nhưng nó lại cực kỳ hợp lý nếu nhìn dưới góc độ sinh học. Các nhà khoa học tạo ra những con muỗi đực được biến đổi gen. Ở đây có một chi tiết rất quan trọng mà nhiều người không biết, đó là chỉ có muỗi cái mới hút được máu và truyền bệnh, còn muỗi đực thì không. Muỗi đực nó không hút máu vì đơn giản nó không cần máu để sinh sản. Thứ mà muỗi đực ăn thực ra rất là bình thường, đó là mật hoa và dịch từ thực vật. Bạn có thể hình dung nó giống như một con ong nhỏ vậy, bao quanh cây cối để hút đường tự nhiên từ hoa hoặc nhựa cây để lấy năng lượng mà sống. Con đực thật là hiền lành. Trong khi đó muỗi cái lại cần protein từ máu để phát triển trứng nên mới phải đốt người. Còn muỗi đực thì không có nhu cầu đó nên nó ăn chay hoàn toàn. Vì thế khi các nhà khoa học thả muỗi đực ra môi trường,
Về cơ bản là họ thả một đội muỗi rất hiền, không đốt người, không truyền bệnh, chỉ đi tìm muỗi cái để hoàn thành nhiệm vụ của giống nòi. Vì thế, việc thả muỗi đực ra môi trường gần như không gây nguy hiểm trực tiếp cho con người. Nhưng điểm đặc biệt nằm ở gen mà chúng mang theo và các nhà khoa học của Mỹ đã làm điều này. Đây là một loại gen được thiết kế để khiến con cái của chúng không bao giờ sống đến tuổi trưởng thành. Nói cách khác, khi những con muỗi đực này ấy với con muỗi cái ngoài tự nhiên, thế hệ sau sẽ bị cắt đứt ngay từ trong trứng. Tại Mỹ, các dự án thả muỗi biến đổi gen đã được triển khai ở những vùng như là Florida hay là Texas. Đây là những vùng rất nhiều muỗi. Con số hàng tỷ con muỗi thực ra không phải là thả một lần mà là tổng số nhiều lần trong năm, được kiểm soát rất chặt chẽ. Những con muỗi đực này được nuôi trong phòng thí nghiệm, sau đó được đặt vào các thiết bị nhỏ giống như hộp. Khi được đưa ra ngoài môi trường tự nhiên, chúng sẽ tự bay ra ngoài và bắt đầu nhiệm vụ của mình. Toàn bộ quá trình đều được theo dõi, từ số lượng muỗi, khu vực thả cho đến tác động lên quần thể muỗi trong tự nhiên. Kết quả thu lại được thực sự rất ấn tượng. Ở một số nơi, số lượng muỗi vằn đã giảm từ 80 cho đến 90%. Đó là một con số rất lớn nếu bạn hiểu rằng đây là một loài sinh sản cực nhanh. Điều này cho thấy cách tiếp cận đó là đánh từ trong lòng địch thực sự rất có nhiều hiệu quả. Mỹ làm như vậy thì Việt Nam có thể áp dụng hay không? Câu trả lời là có thể. Nhưng câu chuyện không chỉ đơn giản là thấy họ làm thế nào thì làm theo như vậy. Thực tế Việt Nam đã tiếp cận vấn đề từ rất sớm nhưng theo một hướng khác. Thay vì biến đổi gen thì Việt Nam làm một việc phù hợp hơn. Việt Nam thử nghiệm sử dụng muỗi mang vi khuẩn gọi là vi khuẩn Wolbachia. Cái loại vi khuẩn này thì nó không gây hại cho con người nhưng lại có khả năng ngăn virus sốt xuất huyết phát triển bên trong cơ thể muỗi. Điều đó có nghĩa là muỗi vẫn tồn tại, vẫn bay, vẫn sống bình thường, vẫn đốt bình thường nhưng không còn khả năng truyền bệnh. Cách tiếp cận này giống như việc bạn không giết hại đối thủ mà tước đi vũ khí của chúng. Và điểm hay là vi khuẩn này có thể tự lan trong quần thể muỗi, không cần phải can thiệp liên tục như phương pháp biến đổi gen ở bên Mỹ. Tuy nhiên nếu nói về việc áp dụng công nghệ như Mỹ thì Việt Nam cũng sẽ phải cân nhắc rất nhiều yếu tố. Tâm lý người dân là một trong những rào cản lớn. Nghe đến việc biến đổi gen, nhiều người sẽ lập tức lo ngại, thậm chí là phản đối. Trong khi đó, môi trường nhiệt đới, mật độ dân cư cao cũng khiến việc kiểm soát trở nên phức tạp hơn. Tất nhiên, cái nọ thì cũng phải có cái kia. Bất kỳ công nghệ nào can thiệp vào tự nhiên đều có rủi ro và mỗi biến đổi gen cũng không phải là ngoại lệ. Tuy nhiên, điều quan trọng là phải hiểu rõ rủi ro nằm ở đâu và ở mức nào. Người Mỹ họ nghiên cứu cái này rồi. Một trong những lo ngại lớn nhất là ảnh hưởng đến hệ sinh thái. Khi một loài bị giảm mạnh, liệu các loài khác có bị ảnh hưởng hay không? Đây là câu hỏi hoàn toàn hợp lý. Nhưng trong trường hợp này, loài muỗi là loài xâm lấn, không phải mắt xích quan trọng trong chuỗi thức ăn. Vì vậy tác động được đánh giá là có nhưng không lớn và cái lợi thì rất lớn. Một nỗi lo khác mang tính khoa học viễn tưởng hơn đó là khả năng gen biến đổi lan ra ngoài kiểm soát. Cái này thì phim Mỹ họ làm nhiều. Tuy nhiên gen này đã được thiết kế để không tồn tại lâu dài. Nó giống như một cái công tắc tự tắt, không thể lan rộng vô hạn. Ngoài nữa còn có một vấn đề thực tế. Nếu bạn bỏ một loài, có thể loài khác sẽ thay thế vị trí của nó. Giống như bạn dọn sạch một khu đất, nhưng nếu không quản lý tốt, cỏ dại khác sẽ mọc lên. Điều này có nghĩa là việc kiểm soát muỗi không bao giờ là câu chuyện làm một lần là đã hoàn thành rồi. Nhìn lại câu chuyện Mỹ thả hàng tỷ con muỗi ra môi trường, chúng ta sẽ thấy rất nhiều điều thú vị. Con người không còn chiến đấu với muỗi theo cách truyền thống nữa, không là phun thuốc, không dùng vợt muỗi, không vỗ đan đét bằng tay. Chúng ta đang bước vào một giai đoạn mới, nơi mà sinh học được dùng để kiểm soát chính sinh học. Đây không còn là cuộc chiến về sức mạnh mà là cuộc chiến về trí tuệ. Không phải là xử lý càng nhiều muỗi càng tốt, mà là kiểm soát thông minh muỗi, đánh đúng mục tiêu, can thiệp vào vòng đời của đối thủ. Nếu nói một cách dễ hiểu nhất thì câu chuyện giống như thế này. Ngày xưa con người đánh muỗi bằng tay, sau đó dùng thuốc để mà diệt muỗi. Còn bây giờ chúng ta đang làm một việc cao cấp hơn nhiều, thả muỗi để muỗi tự diệt lẫn nhau. Đó chính là cách khoa học đang thay đổi thế giới. Nếu thấy câu chuyện này thú vị, bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong những video tới.